Ở cuối tập 211, sau khi lĩnh chọn 3 thức đầu tiên trong Hoàng Kim Thập Tam Kích của hai thân, cơ thể Bỉ Bỉ Đông đã bị thương nghiêm trọng. Nhân cơ hội đó, Đường Tam đã rất nhanh chóng chạy nhanh về phía Tiểu Vũ cùng với hai đại thần thú. Thế nhưng, Bỉ Bỉ Đông là một phong hào đấu la có thực lực đỉnh phong, thương thế vì vậy cũng rất nhanh đã lành lại. Và ngay sau đó, khi cơ thể đã hồi phục, Bỉ Bỉ Đông đã lập tức thi triển ra ma chu triệu hoán. Nương theo đó, hàng loạt con ma chu được phóng ra, bọn chúng dựa theo độc tố lưu lại cũng không ngừng lao về phía hai đại thần thú. Và cũng trong lúc đó, Tiểu Vũ mặc dù rất nỗ lực, thế nhưng nàng cũng không thể đưa hai đại thần thú đi nhanh được. Cũng bởi thế, những con ma chu đã rất nhanh phát hiện ra vị trí của nàng cùng hai đại thần thú. Và để cứu hai huynh đệ của mình, Tiểu Vũ lúc này đã dùng ra toàn bộ sức mạnh bản thân vốn có để có thể đẩy nhanh cơ thể đồ sộ của hai hồn thú. Lúc này đây, trên người nàng đã tràn đầy những vết thương. Khi đi được thêm một đoạn, Tiểu Vũ sau đó cũng không chịu được nữa mà đành dừng lại. Ở một nơi khác, Bỉ Bỉ Đông sau khi dùng ra ma chu triệu hoán nhưng lại không tìm thấy được vị trí của hai đại thần thú thì vô cùng tức giận. Từ trên người nàng, một bộ khải giáp màu tím tràn ngập hơi thở thần cấp cũng xuất hiện. Đường Tam một lần nữa đánh cắp đi những thứ mà nàng muốn. Nếu gặp lại, nhất định nàng phải lấy mạng tên tiểu tử đó nha. Và cũng trong lúc đó, Đường Tam cuối cùng đã chạy được tới chốt của Tiểu Vũ cùng hai đại thần thú. Ngay khi đến đây, Đường Tam đã lập tức lấy ra 2 viên thuốc giải độc cho hai đại thần thú uống. Sau đó, anh ấy cũng liền thúc giục mọi người tiếp tục di chuyển để tránh khỏi sự truy sát của Bỉ Bỉ Đông. Thế nhưng, hai đại thần thú đã không thể di chuyển được nữa, thân thể bọn họ đã rất yếu ớt. Khi uống 2 viên đan dược kia, thân thể bọn họ chỉ tỉnh táo hơn một chút mà thôi. Ngay sau đó, Đại Minh và Nhị Minh cũng nói với Đường Tam, hiện tại thời gian sống của bọn họ cũng không còn nhiều, thân thể bọn họ đã hoàn toàn bị ăn mòn. Trừ khi bây giờ có được tương tư Đoạn Trường Hồng mới mong có cơ hội sống sót, thế nhưng điều đó hoàn toàn không có khả năng. Bởi vậy, trước khi qua đời, hai đại thần thú cũng tâm sự thật lòng với Đường Tam những điều mà trước này bọn họ chưa từng nói. Sau đó, nhìn Tiểu Vũ nước mắt đang rơi như mưa, hai người bọn họ cũng nói với Tiểu Vũ, kiếp này với hai người bọn họ như thế là đã đủ rồi. Cuối cùng, bọn họ chỉ mong Đường Tam giúp họ hoàn thành một tâm nguyện, đó chính là trong khoảnh khắc cuối cùng của cuộc đời có thể nhìn thấy Tiểu Vũ được hồi sinh. Ngay tới đây, Đường Tam trong ánh mắt ảm đạm đi rất nhiều. Chuyện này bây giờ là không thể, bởi vì hắn hiện tại mới chỉ đạt tới cảnh giới hồn đấu la mà thôi. Thế nhưng, nghe Đường Tam nói thế, hai đại thần thú lập tức nói bọn họ đã có cách, chỉ cần sau đó Đường Tam giữ lời hứa, nhất định phải hồi sinh Tiểu Vũ. Nghe tới đây, Đường Tam cũng giật mình, hắn hiểu hai thần thú định làm gì. Còn Tiểu Vũ, nàng ôm chặt hai huynh đệ của mình, trong miệng cũng không ngừng gào thét. Lúc này, nhìn hai đại thần thú trước mắt có vẻ không tin tưởng mình, Đường Tam trong lòng trào dâng lên một loại khí phách mãnh liệt. Tuy hai thần thú sống với Tiểu Vũ hàng chục vạn năm nay, thế nhưng với Đường Tam, hắn chỉ cần ở bên cạnh Tiểu Vũ vài chục năm, thế nhưng tình cảm cũng chẳng thua kém. Không nói nhiều lời, Đường Tam liền dùng thủ pháp đánh ngất Tiểu Vũ. Ngay sau đó, cầm tam xoa kích trên tay, Đường Tam mạnh mẽ cắt phăng đi cánh tay phải của mình, nơi có hồn cốt của Tiểu Vũ ở đó. Khi cánh tay kia bị chặt đứt, Đường Tam không kêu lên nửa tiếng, trong ánh mắt vẫn băng lãnh như trước. Ở phía đối diện, chứng kiến hành động vừa rồi, hai thần thú mới cảm thấy thật sự có lỗi, bọn họ không nên nghi kỵ Đường Tam như vậy. Và ngay khi lời xin lỗi cất lên, cũng là lúc hai đại thần thú bắt đầu hành động. Hai tiếng thét khí thế ngập trời đồng thời vang lên, hai luồng hồng quang nóng cháy thiêu đốt trong tinh đấu đại xâm lâm. Trong không trung, âm thanh vang vọng của Đại Minh vang lên nói: Đường Tam, ngươi là nhân loại tốt nhất mà ta từng gặp. Thật ra, ta cùng Nhị Minh đều thích Tiểu Vũ. Đường Tam, ta lấy hồn hoàn và hồn cốt bồi thường cho ngươi, không nên quên lời hứa của ngươi, thay chúng ta mà bảo vệ cho Tiểu Vũ. Lúc ngươi tự đoạn cánh tay, ta đã coi ngươi như là huynh đệ rồi. Sử dụng cho tốt kỹ năng chúng ta tặng cho ngươi, nhất định phải đối tốt với Tiểu Vũ, chúc hai người hạnh phúc. Khi âm thanh ấy chấm dứt, hai tiếng gầm vang lên, trời đất giờ khắc này tựa hồ cũng không ngừng rung chuyển. Đến đây thì hết tập 212 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.